trước mỗi lần thay nhớt. Đừng để bùn cạn và muối than làm hại động cơ. Dung dịch xúc động cơ Liquimoly Motorbike Engine Flash Shooter, phụ gia chuyên dụng từ Đức, chỉ một lỗ 80 ml đổ vào dầu cũ, chạy không tải 10 phút. Hỗn hợp sẽ cuốn sạch bùn cạn, muối carbon và mạ bám lâu ngày, trả lại khoang máy sáng bóng, động cơ êm hơn. Liquimoly Motorbike Engine Flash Shooter làm sạch, bảo vệ cho động cơ luôn bền bỉ như mới. Dùng được cho cả xe số, xe tay ga và xe mô tô phân khối lớn động cơ 4 thì. Phù hợp cho động cơ xe máy với ly hợp khô hoặc ướt.